À, bây giờ thì hát cái bài mới, chắc mình hát chay luôn đi ha. Chay gì? Mình không. Đừng hát mặn nha. Không, thật ra mỗi lần anh hát cái gì á thì anh cần phải cầm một cái gì đó giống như là micro cho dễ. Rồi, có ai chay nước không cho anh đi? Anh cầm hoa được rồi. Không, anh thích hoa. Bây giờ sẽ là ca khúc cười cười nói nói. Phải cười mà mình phải nói. Mày buồn mà. Diễn ai fan giới thiệu với mọi người, đây là một người mà lo ăn lo ngủ cho anh. Minh Hân, ba năm. Người rất là thiệt anh. Lo ăn thôi, còn lo ngủ là anh. Ai có chen vào câu chuyện của em không? Người yêu bóng tối. Rồi, diễn luôn nha. Anh hoàng màu nhạt thấy những ngày tháng bên nhau. Ai cô đơn lạc lối sẽ bên nhau. Em mang bao ký ức đến bên đời anh rồi lại buồn, cho anh bao đêm nhớ bao đêm chờ, đau thương anh nhận lấy những hạnh phúc trao em, nơi anh mơ rằng lối để ngày nào bên em. Sâu trong tim anh vẫn sẽ cho tình em còn lại nuôi em. Mai đây em quay bước xa cách anh chờ. Còn đây cười cười nói nói tin em ngày nào lập lờ trong tâm trí anh không xa quên được. Những phút giây ngọt ngào giờ làm tan nát trái tim của anh. Có xóa em trong tim mà ngày trước có đến lại, mà nhớ em thoáng giấc mơ giật mình anh ngỡ còn em. Còn đây cười cười nói tin em ngày nào lập lờ trong tâm trí anh không sao quên được. Mãi sống trong mong chờ dù lòng vẫn biết em không về đâu. Cho anh quên được và quên những phút giây ta từng yêu. Lỡ đánh mất em rồi cả thế giới bỗng yêu hồn. Cái này là sự vui.